Xin chào mừng các bạn đến với Have a Sip uống gì không. Nhìn vào mắt của mình có sưng hay không thì nói rất nhiều vào thời gian mà mình quay cái chương trình này. Bây giờ là 8 giờ 35 phút sáng. Ánh sáng cũng sẽ có một chút thay đổi bởi vì chúng ta đang ngồi ở văn phòng của Vietcetera. Hôm nay có một khách mời cũng đã đến từ lúc 7 rưỡi. Trang của Chân Chuối Show. Xin chào Trang đến với Have a Sip. Dạ em chào chị Minh, em chào tất cả các bạn khán giả đang xem Have a Sip. Mà mọi người đừng lơ là nha, hãy cố gắng coi hết đi, mình bảo đảm nó sẽ rất là funny hôm nay đó. Một người cái chương trình này á, Have a Sip uống gì không là chúng tôi ngồi với nhau uống cà phê. Hôm nay thì Trang có một cốc Americano đá không có đường. Và theo quota của bạn nói thì một sáng chỉ uống có 1 ly này thôi. Đúng, chính xác, không ăn gì cả, chỉ uống 1 ly. Không ăn sáng luôn. Đúng rồi chị. Là bạn có intermittent fasting các thứ gì không? Yes. Có, ok. Cái chương trình này dành cho những người nhiều chữ, và những người nhiều chữ thì không biết tại sao có một lý do là họ hay uống cà phê. Và bây giờ đến Trang là khách thứ 7 thì Thùy Minh thấy rất là nhiều người chọn là không có đường. Nếu mà dùng một cái đồ uống này để miêu tả về bạn thì bạn với cái ly mà Americano đá không đường này giống nhau cái gì? Giống nhau màu da này. Đúng, chính xác. Dễ chịu, không quá hardcore. Thế à? Đúng okay. rồi. Rất dễ chịu, không quá hardcore, tốt cho tiêu hóa. Nhưng mà có một ít tây đấy nhá, đúng không? Vì Dạ, Americano đúng. Chứ kiểu Việt Nam sẽ có câu đen đá không đường, đúng không? Đúng rồi chị. Bạn không uống cà phê Việt Nam hay là gì? Em sẽ ít khi lựa chọn uống cà phê Việt Nam. Tại vì nó mạnh quá. Khi mà uống một ly cà phê vào rồi thì lại cảm thấy rất là mệt trong người, nó không còn enjoy nữa, nên em sẽ không chọn uống cà phê Việt Nam. Hoặc là nó phải rất ngon thì em sẽ cố gắng uống một ít. Mình nghe cái miêu tả về cà phê đấy, mình có thể hình dung ra miêu tả về gu đàn ông không? Tức là Ôi đúng luôn. Tất cả mọi người thì thường nghĩ là em chắc chắn là phải quen những người đàn ông rất là hardcore, hoặc là phải kiểu mấy anh bear trong LGBT hay gọi là bear, là phải lớn con và phải lông lá rất là nhiều. Nhưng không mọi người từ trước đến giờ mình quen ai cũng có gương mặt lưỡng tính hết. Tức nghĩa là có thể nếu như mà thành con gái thì sẽ rất là xinh. Ngay cả ví dụ như chồng, tức là chơi face app á hả? Thì sẽ rất là xinh rồi. giống như là chồng sắp cưới hiện tại của em á. Thì trong một cái Halloween của 2 năm trước thì tụi em đổi vai cho nhau. Tức nghĩa là bạn hóa trang thành em, còn em thì hóa trang thành bạn. Và bạn hóa trang thành em rất thành công, bạn rất đẹp. Còn em thì rất xấu. Xấu một cách khủng khiếp. Nói chung là tóm lại là những người bạn trai của em thì thường sẽ có gương mặt hơi nữ tính tí. Mà cũng dịu dàng nhẹ nhàng. Rất dịu dàng, rất nhẹ nhàng, rất quan tâm, rất dễ thương. Tây cởi mở. Rất cởi mở, phải nói là rất cởi mở nha. Cởi mở ít cũng không được. Chúng tôi sẽ dùng cái từ cởi mở nhiều trong chương trình ngày hôm nay. Với Trang thì có một cái kênh có nhiều. Thì mình thấy bạn có trang Facebook Sex Edu by Trang này, có chanchuối.vn này, có một cái kênh YouTube cũng rất là hot và gần như là cực kỳ độc đáo nữa, Sex Edu by Trang. Có bao nhiêu người đang làm về chuyện giáo dục giới tính, hay là nói rộng hơn là giáo dục tình dục ở trên thị trường bây giờ? Yes. Thật ra thì nếu mà nói về giáo dục giới tính á, thì em sẽ nói là hiện tại không ai làm cả. Mà em sẽ bảo rằng là mọi người sẽ không, giáo dục giới tính thì chắc có bạn có trường học chứ. Còn ví dụ như mà ở trường học thì nó quá sơ sài thôi. Có TGT Lab. Còn phần còn lại thì sẽ làm về giáo dục tình dục là chính. Họ sẽ thường chỉ giải quyết những vấn đề bề nổi thôi. Ví dụ như đàn ông thì quan tâm đến yếu sinh lý thì mọi người sẽ luôn luôn làm về yếu sinh lý, làm sao để cho bạn có thể quan hệ được 1 tiếng 2 tiếng, cái kiểu như vậy. Còn các chị thì thường sẽ làm cho nam nhiều hơn, ít hơn là làm cho nữ. Thì mình thấy số ở trên trang YouTube là 145 tập 145. Là bạn đã làm trong bao lâu rồi? Em làm từ tập đầu tiên là ngày 22 tháng 6 2019. Thế thì cũng mới đây. Dạ được 1 năm hơn một chút. 1 năm. Thế thì nhưng mà tại vì nhìn cái độ dày và cái sự thoải mái ở trong camera thì mình có cảm giác như là bạn đã tức là rất là master của cái việc này rồi. Cái ý tưởng đầu tiên đến như thế nào? Tại sao lại là Sex Edu?
Tại sao lại là cái tên đó, hay là tại sao em lại làm về sex, làm về giáo dục, về tình dục? Vì sau một khoảng thời gian khi em khẳng định và hiểu được bản thân của mình như thế nào rồi, em có thể chắc chắn được những lời em nói ra em vẫn có thể đi ngủ ngon như bình thường. Làm thứ nhất. Cái thứ hai nữa là em có được sự ủng hộ từ chăm sóc cưới của em. Và em mang cái ý tưởng này đi hỏi mọi người trong suốt 1 năm, xem coi là cái mọi người nghĩ gì về nó, và tất cả mọi người đều cảm thấy rất là hứng thú về chuyện này, mà chỉ là không có ai dám đứng ra nói hết. Thế là em mới mạo muội là hiện tại em không có gì để mất. Em không có gì để mất, em đang rất thoải mái và em không sợ judgment, nên em nghĩ rằng tại sao em không thử. Và em rất thích được nói chuyện và rất thích được hiểu người khác. Cho nên là thành ra nó lại là một trong những cái công cụ quá tốt khi có quá nhiều những cái điều kiện cùng với nhau. Thế là em mới quyết định là ok, thôi làm thử đi. Đó, cho nên là ngay cả nếu mà mọi người coi tập 1 của mình đó, mọi người sẽ thấy là nó đúng sự là thử luôn á. Tức nghĩa là âm thanh nó rất tệ, âm thanh nó cực kỳ tệ luôn. Và đó lúc đó mình còn cực kỳ mập nữa, chứ bây giờ là em mà giảm cân được xuống rồi đó, nhưng mà đợt đó em vẫn còn rất mập luôn. Đó, nhưng em vẫn muốn thử. Thì khi mà em thử thì không ngờ cái rất là nhiều người kiểu support và mọi người rất là thích. Và dần dần cái nó từ một cái niềm vui thôi thì nó trở thành một cái công việc mà em nghĩ rằng là em cần phải làm rất là nghiêm túc. Nghĩ lại cái tập đầu tiên đó vào năm 2019, lúc đó thì phản ứng của mọi người như thế nào? Đầu tiên khoảng 10 tập đầu tiên em nhận được rất là nhiều những lời phỉ báng. Rất là nhiều những lời phỉ báng và rất là nhiều những cái lời lăng mạ của những anh hùng bàn phím. Và bảo rằng là kiểu con nhỏ này chắc chắn là đi làm gái, con nhỏ này làm ngành, hay là này chắc hả hết chuyện để làm rồi đi lên YouTube để kiếm tiền bằng mấy cái rẻ tiền như thế này bla bla. Thì em nhận được những cái đó, nhưng bên cạnh đó em vẫn nhận được rất là nhiều good feedback. Nhưng những cái good feedback không phải là trên comment, mà họ sẽ nhắn tin riêng cho em, bởi vì họ rất là ngại để lộ mặt. Và em còn biết được một chuyện là ngay cả khi em coi cái analyst của kênh em á, thì 80% những người coi kênh em không đăng ký kênh em. Lén đi vào Chính xem xác, đúng không? họ chỉ lén vào để họ coi thôi, chứ họ không dám đăng ký. Thì đó là khoảng thời gian đầu là như vậy. Đúng. Thì mình hỏi câu đấy bởi vì chỉ nói đến chữ tình dục thôi đã là ít nhất là mình đang chỉ biết ở Việt Nam thôi. Tức là chúng ta không được giáo dục về nó một cách kỹ càng. Cha mẹ nói chuyện với con cái về chuyện tình dục cũng không có bao giờ thẳng thắn. Thì mình cũng là một người có con rồi, thì con của thì mình không biết là lấy cái phản ứng đấy từ đâu. Tại mình không bao giờ mình yêu cầu, nhưng mà cứ 2 người hôn nhau thì đã tự che mắt đi rồi. Đoạn này con không xem, mà rất lạ, bởi vì mình là một người thực ra thì mình khá là truyền thống về chuyện tình dục, nhưng mà có một anh chồng Tây và mình cũng là một người mà nói chuyện về mọi thứ khá cởi mở. Nhưng đấy, cái phản ứng của trẻ con đến từ đâu? Đến từ những người xung quanh, đến từ một cái gì đấy nó cảm thấy là cứ 2 người hôn nhau có một cái gì đấy riêng tư thì tôi phải che mắt lại, bởi vì tôi không nên nhìn thấy điều đấy, hay là tôi cần phải giữ một cái đấy. Thì mình không biết trong cái đầu nhỏ bé của mấy đứa trẻ nhỏ xíu đã nghĩ như vậy rồi, thì đừng nói đến câu chuyện người lớn. Nhưng bây giờ quay về lại một chút, ở đúng cái thời điểm đầu tiên đó, bạn nhận được rất là nhiều cái sự ủng hộ để bắt đầu. Tuy nhiên không phải ai nhận được sự ủng hộ cũng bắt đầu một cái trang như vậy. Bạn có một cái background, bạn có một cái nền tảng, có thậm chí là khiến cho bạn tự tin hơn về cái đấy là cái việc bạn có làm bác sĩ, đúng không? Em sẽ confirm lại là em không phải làm bác sĩ, mà là em học để trở thành bác sĩ đa khoa. Nhưng mà sau đó thì em quyết định ngừng lại, tức là sau 4 năm. Thế tức là còn 2 năm nữa. Chính xác. Còn 2 năm nữa thì em quyết định là em ngừng lại, em không học nữa. Tại sao? Tại vì em thấy rằng em không sinh ra để làm cái chuyện này. Tức là em rất thích những kiến thức em được học. Em cảm thấy cái khoảng thời gian em đi học 4 năm đó là khoảng thời gian rất là tuyệt vời, để với những cái kiến thức rất là hay. Em rất thích. Nhưng hỏi em rằng là em có thể sống là một người bác sĩ hay không, thì em sẽ kêu là không. Bởi vậy cái em quyết định em nghĩ em phải tìm một cái gì đó cho bản thân của em. Phải đúng. Rất là dũng cảm. Thế nhưng tại sao lại bắt đầu? Lại là một câu chuyện khác. Thì khi mà có quá nhiều lựa chọn thì mình thường chọn sai.
Bởi vậy mọi người nên có ít lựa chọn thôi. Lúc đó thì em đậu 2 trường đại học cùng một lúc. Đó là em đậu trường kinh tế, ngành marketing, và em đậu trường đại học Phạm Ngọc Thạch, y Phạm Ngọc Thạch, ngành bác sĩ đa khoa. Cả hai lúc đó em đều đi học cả hai trường cùng một lúc trong vòng 3 tháng đầu, để xem coi là mình thích cái trường nào hơn. Thì khi đó em quyết định chọn ngành y vì các lý do sau. Thứ nhất là ngành y lúc đó học được nhiều cái hay hơn. Còn ở bên kinh tế năm đầu rất là chán, toàn học mấy cái gì không mà em không nuốt vô được là một. Cái số 2 nữa là cái văn hóa của những bạn học trường y em lại thích, và em adapt được hơn so với cái văn hóa đa vùng miền như là ở trong đại học kinh tế. Rồi cái cuối cùng là một câu nói của anh em mà em thấy chết rồi, có lý quá. Tức là nếu mà em học y thì em vẫn có thể đi làm kinh tế, nhưng nếu em đi học kinh tế em sẽ không bao giờ làm y. Đúng đó. Nhưng mà cả anh em cũng sai bet là em cũng không đi học không đi làm về kinh tế. Yeah, maybe, đúng không? Ok, tức là một cái cách. Thực ra thì các bạn trẻ thì mình cũng tin là mỗi người ở cái lúc mình 18 tuổi mình ít khi mình được trang bị một cách rất là rõ ràng. Bản thân thì mình cũng là một người làm báo rất là lâu. Mình cũng bắt đầu làm báo từ lúc mình có 14, 15 tuổi, làm báo ở trường. Thế nhưng mà đến lúc mà đi học á, mình cũng học một thứ khác hẳn. Mình học về sư phạm. Đấy, thì cái câu chuyện đấy cũng khá là dễ hiểu. Đấy, cũng tức là chúng ta. Nhưng mà rõ ràng trong khi mà bạn start Sex Edu by Trang là cái kiến thức ngành y nó rất là quan trọng trong đấy. Nó đã củng cố được rất là nhiều thứ cho em. Em giả sử như một cái chuyện rất là đơn giản đi, tức là em sẽ giải thích được cho người xem về việc tại sao cái người mà có dương vật thì sẽ thích anal sex, mà có thể là họ không biết thôi, tại vì họ chưa bao giờ họ thử nên họ không biết thôi. Nhưng đó là cái cơ thể của bạn nó sẽ thấy thích. Và mọi người cần phải có cái nhìn nhận đúng về là gay là như thế nào. Và người đàn ông, người trai thẳng nhưng mà thích anal sex thì nó vẫn khác. Đó, kiểu như người đàn ông cứ nghĩ là nếu như tao thích anal sex thì tao là gay. Nhưng mà cái đó rất là sai, nó không đúng. Gay là chỉ là bạn phải có một cái cảm xúc về mặt tình cảm, romantic way với một người đồng giới nữa, chứ không phải đơn giản là bạn chỉ thích anal sex thì bạn là gay. Thì mình nhìn thấy cái sự tự tin đấy của bạn, bởi vì là tôi nắm được các cái kiến thức về y khoa nên là tôi sẽ bắt đầu cái này. Nhưng mà cái mình sẽ nói một chút về cái ngôn ngữ bạn dùng ở trong cái trang của bạn, cái kênh của bạn. Khi mà nhắc đến tình dục thì người ta đương nhiên sẽ nhắc đến một cái ngôn ngữ nó thoải mái hơn. Có vẻ là bạn rất là thoải mái trong cái kênh của mình đúng không? Thật ra em chưa có thoải mái hết 100% đó. em còn chừa lại xíu mọi người. Tức là em vẫn cố gắng ít nhất là em phải nói tiếng Việt mà người Việt phải hiểu. Chứ em không muốn sử dụng quá nhiều những cái từ ngữ học thuật cao quá thì người ta sẽ không hiểu được. Nhưng em sẽ chọn cái từ ở giữa thôi, miễn sao là những cái từ đó không dùng để đi chửi người khác được là được. Nhưng em sẽ không dùng những cái từ nó quá xa. Em giả sử như em nhớ là em có đọc được một cái tựa đề của một cái kênh kêu là cách để làm nàng nắng. Em đang dùng cái từ, em không dùng cái từ đó ra nha. Chị đang ngồi nghĩ xem là từ đây là từ gì. Nắng là gì? Chị biết cái chữ này cho em nha. Nứng. Nứng. Nứng thì việc gì phải biết mà. Nói nứng nó còn dễ hiểu hơn chữ nắng, trời ơi. Ok. Tức là có một cái, thế tức là đấy là tiêu đề tốt hay xấu? Đối với em đó là một tiêu đề không tốt. Nó là ngay chị nghĩ rằng em rất là thoải mái, nhưng em vẫn không thoải mái để sử dụng những từ đó mang lên kênh của em. Đó, hay ví dụ như từ khoan dừng lại. Thế cái câu đấy mà lên kênh, cái ví dụ cái đề tài đấy mà lên kênh của em nó sẽ tên là gì? Em sẽ nói là ví dụ như em cho 8 cách để khiến nàng lên đỉnh. Tức là cái từ, tại vì đây là một cái chương trình mà mình gặp khách mời mà hay phải dùng đến chữ đúng không? Nên là ví dụ cái chữ nứng đúng không? Cái chữ nứng thì là nguồn gốc nó ở đâu ra? Nó là một dạng hơi gọi là slang là gì? Là tiếng lóng à? Có lóng không? Chứ không phải là một cái từ. Nhưng mà thực ra lên đỉnh cũng không phải là một từ chính thống, cũng là một từ lóng. Đấy, thì cái gì giữa chữ nứng và chữ lên đỉnh của em là nứng là không được nhưng mà lên đỉnh thì được. Rõ ràng hai thứ đều là không có trong từ điển. Bây giờ như này. Bây giờ em hỏi chị vậy nè. Có ai chửi chị mày lên đỉnh không? Mày lên đỉnh hả? Đâu ai chửi từ đó. Sao chửi
Mày nứng hả? Đúng, tức là chửi để mà chửi được. Bây giờ như này thì mình xin nhờ có một cái cuốn từ điển tiếng Việt ấy. Điều này cho mình rất là tò mò là cái chữ nứng nó có không? Và giả sử nó có thì nó có cái nghĩa nguyên bản là cái gì? Để mình xem. Đúng rồi, ở đây là lúc nào cũng sẵn từ điển tiếng Việt vì các bạn sử dụng tiếng Anh rất nhiều. Bây giờ nha, mình ok, đúng. Thế cái ý đấy thì mình thấy rất là, tuy nhiên á, có dùng để chửi được không? Có khó không? Có khó khi mà lúc nào cũng tìm được những từ mà có thể lóng đấy nhưng mà lại không chửi được. Là bạn phải đứng chửi thử giả hay đúng, là đúng chính xác. Tức là em hãy ngồi em suy nghĩ, em chửi thử cái này nghe nó có hợp lý không, nó có chửi được không. Ok, wow. Để từ nhá, tìm nhá, các bạn đợi tí nhá. Nóng này, đến nóng rồi. Nuối rồi, ôi rồi có một từ tên từ nuối cơ. Nước rồi. Nứt rồi. Nứt coi. Hình như không có. Tí. Hiện tại là chỉ có nựng nịu. Wow, quá ghê, từ nứng ở đâu ra? Từ đấy đâu ra nhỉ? Đó cũng là một câu hỏi rất hay, em sẽ về tìm hiểu về nó. Đó giờ thì em chỉ thấy là cái từ này từ dùng để chửi được nên em quyết định là em sẽ ghét, đúng không? Bên em không sử dụng. Không đúng, nhưng mà thì mình nó cũng tạo ra thì mình nghĩ một cái điều là có rất nhiều ngôn ngữ ra đời để phục vụ mục đích chửi. Tức là cái nhu cầu nó xuất phát trước, đúng không? Xong sau đấy cái từ gì nó tuôn ra theo cái chữ lên đỉnh nó hơi kiểu ý là còn chữ cái từ mà đứng ấy, nó tuôn ra rất là trơn miệng. Ok, câu chuyện ngôn ngữ. Thế thì nó quay về cái câu chuyện của Trang khá là hay là một cái chủ đề mình cứ tạm gọi đi là rõ ràng là ít người nói đến. Và phần đông cho rằng là nhạy cảm. Thế thì cái ngôn ngữ mình dùng ở trong đó mình lại càng phải kỹ, đúng không? Đúng rồi, rất nhưng mà kỹ. trên hình ấy thì mình thấy bạn khá là thoải mái. Và thì mình thấy cũng rất là nhiều các cái lời đùa, đúng không? Tức là mình đùa nhau. Mình có xem nhanh một cái tập có bạn Phương Nam của Sài Gòn Tếu với một bạn tên là Trinh. Đấy, thì cái các bạn đùa nhau các thứ rất là thoải mái. Thế thì đâu là cái ranh giới của việc là có cái này tôi không dùng và cái này là tôi thoải mái? Vẫn là câu nói cũ em là miễn sao không chửi được, không dùng từ đó để chửi được thì em sẽ sử dụng. Và đôi khi nó cũng sẽ nằm ở một cái tính chất nó hơi chủ quan từ cái cá nhân của em nữa, tại vì đó vẫn là kênh của em. Hiện tại nó vẫn không phải là một cái official của một kênh công của một trường nào hết, cho nên thành ra là nó vẫn rất may mắn là kênh của em, nên em sẽ một phần là sử dụng cái standard của em nữa. Ok, ta thấy cái điều này ok thì ta sẽ làm. Cái điều này cũng làm cho mình nhớ là bạn hay nói rằng là nếu bất kỳ ai đang xem cái này mà thấy không thích thì hãy tắt đi ngay, đúng không? Đấy là một cái. Nhưng điều đấy có phải là bạn sẽ cho rằng những nội dung như thế sẽ không bao giờ được lên một trang chính thống? Không, em có niềm tin rằng sẽ có một ngày nào đó sẽ được lên trang chính thống. Chỉ là có khả năng rằng khi lên một trang chính thống thì nó phải được có tính chất giảm nhẹ hơn so với cái video hiện tại em đang làm. Nó cần phải giảm nhẹ hơn thôi. Nhưng em vẫn tin rằng sẽ có sự thay đổi, nhất là khi mà 1 năm trở lại đây thôi, khi em nhìn thấy là hồi lúc em mới ra kênh á, cái số người làm á rất là ít. Và bây giờ em nhìn ra là có bao nhiêu người đang làm những cái dạng chủ đề như vậy, nhưng mà về tình dục chứ không phải là về giới tính. Không phải là về giới tính không thôi, tức là chỉ về tình dục, đơn giản là sex tips thôi. Đó, em thấy rất là nhiều. Vậy thì mọi người đã bắt đầu aware về cái chuyện đó nhiều hơn rồi là một. Cái số 2 nữa là các bạn trẻ bây giờ rất quan tâm tới vấn đề này, rất là quan tâm luôn. Và nếu như mà đã có cầu thì phải có cung. Nên sẽ có một lúc nào đó em tin rằng là sẽ được lên một cái gì đó chính thống. Chỉ là mình có đủ kiên nhẫn để đợi hay không. Đúng, tại vì thực ra hồi xưa, cái thời xa xưa mà thời vlog á, thì các bạn mà làm vlogger ngày xưa các bạn cũng đều xuất hiện ở những trang chính thống bây giờ. Nên thì mình nghĩ là cái gì nó cũng có cái sự phát triển của nó. Nhưng mà nói về cái câu chuyện vlog và làm video ở trên YouTube, thì mình thấy mọi người hay gặp một vấn đề là bí chủ đề. Đấy.
Với tình dục thì có bí không? Thật ra mà để bí thì chắc cũng phải lâu á chị. Tức là 100 năm mấy rồi nhưng mà vẫn chưa... Nhiều lắm, thật sự còn nhiều lắm. Thứ nhất đó là nó giống như cái việc mà mình ăn vậy á. Thì quan hệ tình dục nó là một cái nhu cầu rất là thiết yếu và nó sẽ thay đổi theo thời gian. Bởi vậy có khả năng rằng ví dụ như em đã làm một tập về handjob, em giả sử, nhưng 2 năm sau handjob nó đã lên một cái bậc mới, nó đã có một cái gì đó mới thì em cần phải có cái sự update. Cho nên nó là em không bao giờ nghĩ là em sẽ hết cái chủ đề. Yes, hết chủ đề. Và em cũng hay khai thác theo kiểu là chọn những cái confession hay để em giải quyết một cái câu hỏi của họ. Thì nó cũng sẽ là một phần của cái chủ đề đó, kiểu vậy. Hồi xưa em tham lắm, em làm một video em thường làm 20 mấy phút. Kiểu như em cố gắng em nói cho hết, em nói cho người ta hiểu kiểu vậy. Nhưng em nhận ra là hiện tại bây giờ người dùng á, họ không có đủ cái sự tập trung để xem một video quá dài và quá nhiều thông tin như cái cách mà em đã làm hồi trước. Nên bây giờ nó lại càng dễ cho em để có thể tiếp tục sản xuất được nhiều video. Vì mỗi một video giờ em chỉ làm khoảng tầm từ 6 tới 10 phút thôi, và chỉ để giải quyết một câu hỏi cho một vấn đề. Vậy đó, cho nên là rất dễ. Trong rất nhiều những cái confession dịch ra tiếng Việt là một cái lời thú tội, đúng không? nghe nó hơi căng. Nhưng mà có một cái câu chuyện nào mà và mà bạn nhớ, tức là mọi người gửi cho bạn những cái câu chuyện, những thắc mắc của họ có nhiều không, và cái nào mà bạn vẫn nhớ? Thật ra thì nhiều lắm. Chắc bây giờ là phải 3.000 mấy confession rồi chị. Đa phần thì em đều nhớ hết. Cái nào mà em chọn thì em đều nhớ hết. Chuyện đa phần trên confession thì không biết là giờ nói đây là chị post, chị không post thì chị cắt nha. Tức là cái câu chuyện thôi, mình ý là em đang lo là câu chuyện đấy nó hơi wild. Thế à? Ví dụ như giả sử giống như là có nhiều bạn nói viết confession là em yêu anh này, nhưng mà anh này thì thích những cái gì đó nó rất là wild, nó rất là hoang dại. Anh rủ em đi những cái orgy, group sex, threesome, foursome, nhưng mà em không biết phải làm như thế nào cả, và điều này có nghĩa là anh có yêu em hay không. Đó là đa phần các bạn thường thắc mắc những vấn đề mà quá khó nói luôn thì mới không dám, thì gửi confession thì là như vậy. Hoặc là những cái mà nhẹ nhàng hơn là giả sử như bây giờ mạnh nhất và nhẹ nhất chứ mạnh nhất là human toilet. Là gì? Họ nói về cái cảm xúc của họ khi mà cái đó là trong BDSM nha chị. Human toilet tức nghĩa là cái người này họ sẽ là nô lệ. Em gọi là nô lệ là người bị kiểm soát. Và họ sẽ hành động như là một cái toilet. Tức là cái người mistress hoặc là cái người dom của họ nha sẽ đi phân nè, đi tiểu nè, vào miệng của họ luôn. Yes. Cho nên nó mới gọi là human toilet. Lúc ấy mình chưa nghe được chữ toilet. And tức là sao? Tức là cái và cái người mà là cái toilet của người kia thì họ cảm thấy, một là họ cảm thấy ok với chuyện đấy, đúng không? Thường họ phải ok với chuyện đó thì họ mới làm. BDSM ở Việt Nam người ta nghĩ hơi sai á, là người ta cứ nghĩ rằng là cái người dom là muốn làm gì cũng được, nhưng mà không phải. Trong BDSM chính thống á, là phải có một cái agreement giữa hai người về những điều chúng ta có thể làm được. Và ngay cả đối với lại người slave á, họ còn có một cái safe word, tức nghĩa là khi họ nói ra cái câu đó là phải dừng lại, không được tiếp tục nữa. Cho nên là khi mà cái người mà họ sử dụng, họ muốn trở thành human toilet là bởi vì họ đã muốn rồi chị. Đó là họ muốn được làm điều đó và họ enjoy cái chuyện đó. Hồi lúc em mới biết em cũng rất là sốc. Tại em nói là trời ơi làm sao mà nuốt được, gặp chị làm sao mà nuốt được, đúng không? Nhưng mà bản thân họ nói là họ tập. Và ngay cả ví dụ như có những người họ mang tính chất họ muốn làm slave dog đi, là kiểu làm con cún đi, thì khi mà ăn cũng không được ăn bằng tay nha, không được ăn bằng muỗng bằng đĩa đâu chị. Một là ăn bằng tay, hai á là y chang chó ăn sao là họ ăn y chang vậy luôn. Họ sống cuộc đời y chang chó luôn. Nhưng mà trong khoảng một thời gian thôi chứ, đúng không? Khi mà họ ở với nhau hay là nó sẽ diễn ra tùy nha chị. Ví dụ như cái người mà em thấy
trend mà làm slave dog mà em phỏng vấn lâu nhất đó là 9 tháng. Mà 9 tháng đó là họ chỉ ở nhà thôi nha chị, chỉ ở nhà người đó thôi, và chỉ được đi ra ngoài, được mặc quần áo một lần một tuần vào cuối tuần thứ bảy hoặc là chủ nhật. Không được liên hệ, không được sử dụng điện thoại, không được đọc sách, không được coi tivi. Cứ làm việc nhà xong, không mặc đồ nha, không mặc đồ, làm việc nhà xong là họ có cái móc giống như cái đó là gì ta, cái móc mà ở trên cái cổ con chó, cái đó là gì ta, đang bị cái xích, thôi bây giờ gọi là cái xích đi, thì họ sẽ tự tới cái móc ở trên tường, cái hút ở trên tường, và họ tự xích cái cổ của họ lại trên đó và họ ngồi yên như vậy. Wow. Nhưng mà một cái câu chuyện như vậy á, ngoài cái yếu tố tình dục đúng không? Tại vì mình thì nó là cái yếu tố về một cái, có phải là một cái bệnh về tâm thần đúng không? Thì mình ở trong trạng thái là mình không phải liệu nó có một cái vấn đề gì hay nó chỉ là một dạng sở thích? Nó là một dạng sở thích chị. Hồi trước em cũng nghĩ rằng là em cũng tự tìm hiểu xem là cái này có phải là do bệnh tâm thần hay không. Nhưng mà đến lúc mà chị nói chuyện và chị phỏng vấn họ rồi thì thật ra không có tâm thần, họ rất bình thường luôn, họ act bình thường, họ sống bình thường, nhưng mà họ thích cái điều đó. Đúng rồi, thích như vậy. Và ví dụ như có những người á, em nói với chị, khi có những cái người mà họ thích bị đánh á, bạo dâm á, những cái vết bầm trên người của họ đó, họ rất là tự hào luôn. Họ tự hào nha, họ tự hào cực kỳ, vì họ nghĩ rằng đây là cái gọi là cái certification của tao, là tao đã làm được như vậy. Họ rất thích và họ còn đi khoe với nhau nữa kìa. Đó, nhưng mà đến lúc em hỏi thì họ nói là từ hồi nhỏ là họ đã thích, họ đã cảm thấy là họ thích bị đánh rồi. Nhưng mà họ không thích bị đánh vì họ sai, không phải là mà họ làm sai gì rồi họ bị đánh, họ thích bị đánh rồi, đơn giản là thích bị đánh thôi, kiểu vậy. Nhưng mà thì mình tò mò là Trang, khi mà nghe những cái câu chuyện như vậy á, bạn làm thế nào để mà không phán xét? Để không phán xét, đúng không? Tại vì cái cảm giác đầu tiên, và thì mình tin là các bạn đang xem cái tập này, các bạn cũng sẽ, kể cả bản thân những người team của Thùy Minh đang ngồi ngoài, mọi người cũng sẽ có một cái là mình sẽ nghĩ là người đấy thế này thế kia. Còn một người làm như Trang về cái ngành này rồi thì cái gì khiến cho mình... Hồi trước em cũng là một người rất là judgment. Nhưng mà từ từ thì em nhận ra là em chỉ có thể thay đổi được cái suy nghĩ của mình thôi. Và em thay đổi từ những điều nhỏ nhất trong cuộc sống, đó là em bắt đầu tôn trọng sự khác biệt. Từ khi em bắt đầu tôn trọng sự khác biệt thì em sẽ đặt câu hỏi là tại sao họ làm như vậy, trước khi em quyết định phán xét họ hay là judge họ. Cho nên là cho dù là em làm việc với ai, em đi đâu, em cũng sẽ đặt câu hỏi tại sao, và cái sự khác biệt này nó đến từ cái gì. Đó, vậy thôi. Từ từ tự nhiên khi mà mình có đặt cái câu hỏi đó thì em không còn phán xét nữa. Wow, hấp dẫn. Như về một mặt nào đấy thì rất là, về mặt nội dung mà nói thì hấp dẫn. Tại vì có bao nhiêu phần trăm mình sẽ có cơ hội được nghe những câu chuyện như vậy. Tất nhiên là không phải ai ở ngoài kia chúng ta nhìn thấy vào cái giờ bắt đầu mọi người đi làm rất là đông người, không phải tất cả mọi người đều như vậy, nhưng mà chỉ cần chúng ta nhìn thấy một cái câu chuyện như vậy với một cái người mà quan tâm những cái câu chuyện khác nhau và cũng tôn trọng cái sự khác biệt, thì mình thấy là đây là một cái cơ hội cực kỳ quý giá để mà tiếp xúc được những câu chuyện như vậy. Tuy nhiên mình nói đến những câu chuyện nó đặc biệt thì mình cũng phải nói đến những câu chuyện phổ biến. Thế thì trong tất cả những cái confession mà, thì cái vấn đề phổ biến nhất của mọi người khi mà có một cái nhu cầu là tôi phải gửi về cho cái cô Trang này một cái câu chuyện của tôi, thì họ thường gặp vấn đề gì? Ví dụ như nam thì thường sẽ có vấn đề yếu sinh lý. Họ sẽ nói là chị ơi, bây giờ em chỉ có thủ dâm được có 2 phút thôi, thì em có bị yếu sinh lý không? Hay là chị ơi, sao hồi trước em quan hệ được 45 phút mà bây giờ em quan hệ được 15 phút thôi, có phải yếu sinh lý không? Rồi đa phần thì các bạn nam thì sẽ hỏi như vậy. Các bạn nữ thì sẽ hỏi những vấn đề là chị ơi, bây giờ em lỡ lỡ dính một tí xíu dịch lên trên phần... Thì có bầu không? Đúng. Em đang nói là quan hệ cọ sát luôn nha chị. Mà cái này trong từ ngữ, trong từ điển Việt Nam có khi còn không có luôn. Mọi người tự sáng chế ra cái gọi là quan hệ cọ sát. Quan hệ cọ sát là sao? Tức là cà bên ngoài đó chị. Tức là không phải từ A tới Z mà từ A tới Y thôi, vậy đó. Là có quần áo hay không có quần áo? Có người thì có quần áo, có người thì sẽ không có quần áo.
nhưng mà là không đưa vô trong. Không đưa vô trong. Ok. Và thường thì Trang sẽ nghĩ về chuyện giải quyết vấn đề như thế nào? Giải quyết vấn đề đó như thế nào hả chị? Thì bạn sẽ làm một cái video đúng không? Hay là tức là nó như một cái chỗ mà bạn em sẽ làm video. Khi mà em thấy cái câu hỏi đó bị lặp đi lặp lại quá nhiều lần thì em sẽ làm video. Còn khi nếu mà nó chỉ lặp một lần thì em sẽ trả lời trên story. Thì mọi người có thể coi story để trả lời. Thì đa phần là như vậy thôi. Còn có đôi lúc có những cái câu em cũng hỏi em, thật ra em không phải là Phật đâu mọi người. Em cũng đôi khi em cũng rất là máu điên đó. Đó là em đọc sao mà em tức lắm chị. không kiểu gì thì sẽ tức. Kiểu giống như này nè, hỏi mấy câu là chị ơi bây giờ em nuốt tinh trùng thì em có bầu không chị, em sợ quá, em có nên đi mua thuốc tránh thai không, em kiểu giống như là ôi má ơi tôi tức quá. Nhưng mà sau cái cuộc tức đó thì nghĩ lại thì cảm thấy là càng có lý do để tiếp tục làm giáo dục giới tính, vì cái điều quá đơn giản mà các bạn không biết được. Đó thì thôi rồi. Xíu 1 phút tự nhiên cái em quên lãng mất câu hỏi của chị luôn. Không sao, hết trả lời xong. Nhưng mà khi mà bạn đến thì mình thấy bạn có đi đến các trường, là các trường cấp 3 hay đại học? Trường đại học, hiện tại đang đi đại học thôi. Chưa đi cấp 3 đúng không? Trong khi thực ra cấp 3 là rất cần đúng không? Chính xác. Bây giờ cái độ tuổi mà quan hệ cấp 2 á. Chính xác, cấp 2 luôn rồi. Và ngay cả khi mà em được làm việc chung với một số những cái tổ chức non-profit mà về HIV á, em đã nhận được rất là nhiều những cái báo cáo bây giờ gọi là hết hồn luôn á. Sắp tới thì sẽ còn cho các bạn từ 14 tới 15 tuổi là có thể đi xét nghiệm HIV một mình rồi. Nhưng mà hiện tại bây giờ có rất là nhiều bạn 16 tuổi là đã nhiễm HIV rồi. Và cái đó là những cái rất là đáng buồn, mà đáng lẽ là chúng ta nên kiểu có sớm hơn. Đúng rồi. Chuẩn bị sớm hơn. Yes. Em rất buồn nha. Đã có một lần em gửi rất nhiều email cho YouTube vì có một cái video em làm đó là chỉ cho các bạn sử dụng bao cao su đúng cách, và YouTube để cho nó trở thành Violet gì đấy đúng không? Đúng rồi, không phải Violet mà là 18 tuổi trở lên mới coi được video này. Và em nói là cái Trời này ơi, là quá muộn. Yes, cái này là quá muộn. Làm sao mà để cho một người 18 tuổi coi cái này thì đã quá muộn rồi. Mà bây giờ những các bạn trẻ quan hệ là quá sớm, cực kỳ sớm luôn á. Có nhiều bạn 13 tuổi là đã quan hệ rồi. Nhưng liệu có một cái, thì mình cũng tự hỏi thôi, là liệu có một cái sáng kiến nào mà nó bù vào cái khoảng trống đấy, khoảng trống về tuổi đấy không? Vì là thường thì mọi người sẽ nghĩ là phải từ 18 tuổi thì mới có quan hệ tình dục. Bản thân thì mình có viết một cái cuốn sách đầu tay của mình và có nhắc một cái nhân vật ở trong đó là có cái first sex là lúc 17 tuổi. Thì ngay lập tức nhà xuất bản họ nói là thôi đẩy lên 18 đi. Đấy là cái khoảng an toàn. Nhưng mà rõ ràng mình biết là thực tế thì không phải như vậy. Thế chúng ta sẽ làm thế nào để mà giải quyết cái khoảng từ 13 đến 18? 5 năm giới trẻ Việt Nam sẽ lạc lối và tự tìm hiểu. Chính vì vậy em mới làm kênh. Okay, đúng. Bởi vì thì mình có nói chuyện với một cái người mẹ người Sinh á, thì chị có nói là ở Singapore ấy, mọi người giáo dục giới tính từ rất là sớm. Và thực ra bậc cha mẹ thì họ cảm thấy rất là nhẹ cả người. Bởi vì thường là lúc đấy mình sẽ phải nói với con mình khi mà trường chưa dạy, nhưng mà vì trường dạy rất là kỹ và rất là sớm, cho nên họ cảm thấy họ bớt đi một cái áp lực là mình phải dạy con cái thời gian đó. Thực ra đến 18 tuổi thì đã tự tìm hiểu tất cả các thứ rồi. Đấy thì mình nghĩ đây cũng là một cái, thực ra cái câu chuyện giáo dục giới tính hay là câu chuyện về tình dục thì nó có nhiều cái khoảng trống ở Việt Nam lắm. Và cũng mong là có nhiều người như Trang hơn, bởi vì là thì mình cũng nghĩ là để làm được theo cái đề tài này nó không phải ai cũng làm được, cũng phải, đúng không? Bạn trông cũng phải là một người rất là mạnh, có cái tính khá mạnh. Có cả tính khá mạnh đúng không? Và tại vì cái mạnh này nó không phải là cái việc là, thì mình biết là cái môi trường YouTube và môi trường nói về chuyện tình dục ấy, đôi khi nó sẽ rất là, nó như nào, rất là nó khó hơn nhiều và nó ngách hơn nhiều với những việc làm nội dung kiểu dễ thương, nói về tình yêu, hoặc là như thì mình cũng là một người làm trên YouTube thì dễ lắm, phỏng vấn nghệ sĩ, thực ra phỏng vấn nghệ sĩ rất là dễ tại vì câu chuyện của họ có rồi. Đấy, nhưng thì mình luôn cảm thấy như thế nào nhỉ, không phải hâm mộ nữa mà là phải hơi kính nể, tức là mình thấy là nó phải có một cái guts, phải có một cái gì đó mới tiếp tục làm được. Có bao giờ trong một năm mà làm đấy bạn nghĩ rằng có một lần em cảm thấy rất là nản. Không phải nản là vì
không có chủ đề để làm hay là bị nhận comment chửi bới, mà nản là vì khi mình đang cố gắng làm những cái nội dung nó bắt đầu mang tính chất giáo dục rất là cao, nhiều hơn để cho mọi người hiểu á, thì em nhận thấy là cái view nó giảm đi. Mọi người thường thích sẽ coi những cái gì mà nó kiểu nó giật lên tí đúng rồi, nó phải giật tít đó chị, thì nó mới hay. Thì em thấy rất là cố gắng làm sao để có thể trung hòa được, là miễn sao mà nó vẫn phải có tính cái entertainment nhưng mà nó cũng phải có education ở trong đó nữa. Thực ra với tư cách là người làm nội dung mình cũng nhìn thấy cái điều đấy. Ví dụ có những cái video của Trang làm về cái kích cỡ dương vật chẳng hạn, thì là mình thấy mấy triệu tức là rất là nhiều người xem cái đó. Và thực ra cái nội dung đó cũng rất là thú vị, tại vì Trang có nói về cái việc là kiểu to có tốt hẳn đúng không, có là tốt không, hay là như thế nào, hình dạng nó làm sao, thì nó rất là hấp dẫn. Và tất nhiên là sẽ có những cái mà khi mà Trang nói cái tính giáo dục nó mạnh lên thì cái view nó giảm xuống. Tuy nhiên thì mình nhìn những cái video mà mang tính giáo dục á, mà view chưa nhiều ấy, nó lại là như một cái công cụ để người ta tìm kiếm sau này. Nó sẽ luôn ở đấy, và mỗi lần nó không phải là một thứ mà trong ngay 1 tuần 2 tuần nó có nhiều view, nhưng mà sau đấy thì nó cứ giả dích và nó là một cái kiểu chủ đề mà evergreen ấy. YouTube gọi evergreen là lúc nào cũng xanh, lúc nào người ta cũng tìm kiếm. Thì mình lấy ví dụ là có một cái video, có một cái series thì mình làm về chuyện mang bầu. Lúc đó mình mang bầu thật, và cứ mỗi tuần thì mình lại nói là ở tuần thứ 14 như này, 15 như này đó. Và đến bây giờ mọi người vẫn xem, mặc dù là Midori nhà thì mình là sắp sang tuổi thứ 5 rồi đấy, thì cái câu chuyện là mình 5 năm trôi qua mọi người vẫn xem cái video đó, thì mình nghĩ rằng là người làm nội dung thì nó sẽ có nhiều kiểu đúng không? Nó sẽ thế thì ở cái thời điểm đấy bạn cái điều gì bạn gạt cái sự nản đi và làm tiếp? Cũng giống như chị nói á, em nghĩ rằng là những cái nội dung này của em 10 năm nữa nó sẽ vẫn coi được. Thì em cứ cố gắng thêm đi. Và em không nên, tức là lúc đó em tự nhìn lại bản thân của mình cùng với thị trường hiện tại á. Ủa vậy em có đang giống ai không? Em đang làm cái này để làm cái gì? Em có quá đói khát để mà đi tìm những cái view đó hay không? Mặc dù là cái kênh của em không có kiếm được tiền rồi đó. Này là confirm với mọi người nha. Thế à? Tại vì là nội dung 18 cộng là sẽ không chạy ad được, sẽ không chạy ad được. Cho nên thành ra là em đã không kiếm tiền bằng YouTube ad rồi. Vậy thì em làm này để làm cái gì? Và sau đó thì em cũng nhận được rất là nhiều những cái feedback từ những bạn khán giả, họ rất là thích. Và họ kiểu giống như là chị là một trong những người đã giúp cho em vượt qua được cái khoảng thời gian đen tối về mặt. Ôi, nhưng cái đấy sweet lắm đúng không? Đúng rồi, cái đó giống như là cái đó đã bù lại hết tất cả những cái gì mà mình cảm thấy nản. Thì em cứ đi tiếp thôi. Ok, mình cũng nói chuyện được tương đối. Quay về cái phần thì mình tò mò, và chắc là nhiều người cũng tò mò. Trên kênh của bạn thì câu chuyện tình dục nó cởi mở như vậy, chia sẻ bằng ngôn ngữ thoải mái như vậy. Đời sống tình dục của bạn cá nhân thì như nào? Cởi mở. Thế à? Vâng, em nói là em phải nói ra. Khi em nói ra em phải đi ngủ được là như vậy. Tức là sao mình nói ra mình phải có kiến thức, nhưng mình phải có cả trải nghiệm nữa. Nên em sẽ nói là em đã có đủ những cái trải nghiệm rất cần thiết để làm kênh này, cho dù ở chủ đề nào đi chăng nữa. Đó là lý do tại sao em rất là tự tin. Em có thể làm được rất nhiều chủ đề mà không phải ai cũng làm được. Thật sự luôn. Và nếu như bây giờ em cho chị một số những cái kênh mà chị coi đi, thì cái nội dung của họ sẽ xoay đi xoay lại những chuyện rất là đơn giản, như nó là yếu sinh lý, sẽ hand job làm sao, blow job làm sao, tư thế quan hệ làm sao, chỉ có như vậy thôi. Nhưng mà em có thể làm đa chủ đề hơn. Em có thể làm về bisexual cũng được, em có thể làm về dị tính cũng được, em có thể làm cả về những cái mà nó gọi là culture inappropriated cũng được. Điều đấy có nghĩa là bạn đã thử hết em và có thể làm. Chính xác, em đã thử hết. Nếu như em không thử hết thì em cũng đã quan sát được hết. Nếu em không quan sát được hết thì em cũng đã được gặp rất nhiều người, và cũng giống như là được gọi là được hiểu, được nghe câu chuyện của người ta. Và em là một người rất là thích được nghe câu chuyện nha. Em nghĩ rằng là nếu như mà cuộc đời em mà bị sống trên đảo một mình đó, và không có được tiếp nhận bất kỳ một cái câu chuyện hoặc là một cái con người mới, em nghĩ em sẽ chết. Cái đó mới làm em chết đó. Còn ví dụ như chỉ cần có người, chỉ cần được nghe những câu chuyện mới thì em sẽ rất thích. Tại sao mà, cho nên là đó cũng là lý do tại sao mà em in love với chuyện phỏng vấn những cái bạn có những cái xu hướng lạ lùng. Em thấy trời hay nó cho em thêm rất là nhiều những cái năng lượng mới để tiếp tục làm. Thật sự
siêu buồn cười, bởi vì câu hỏi thì mình hay hỏi khách mời trong cái show này đầu tiên á, là nếu bạn lên hoang đảo thì và không biết ngày trở về thì bạn sẽ mang theo cuốn sách gì. Nhưng đến Trang, mình sẽ hỏi câu này: nếu bạn phải lên hoang đảo ngày mai, không biết ngày về, thì bạn có mang theo sex toy không? Không, em sẽ mang theo sách. Sách quá. Em sẽ không mang theo sách toys mà em sẽ mang theo sách. Thật sự luôn. Sách gì nào? Ví dụ như em sẽ mang đủ hết tất cả các loại sách. Không, mang một cuốn thôi. Em chỉ được mang một cuốn thôi hả? Chứ em mang Bách khoa toàn thư quá. Bách khoa toàn thư về gì? Tôi mang một cuốn bách toàn thư về mọi thứ. Làm sao kiểu làm sao để có thể gọi là survive được. Em sẽ mang cái cuốn đó. Thêm một nhóm này có rất là nhiều người mang các sách khác nhau, nhưng mà có một típ người mà đến chương trình này á là sẽ mang survival kit, tức là cách để tồn tại trên đảo, đúng không? Và đấy là suy nghĩ của bạn. Tại vì khi mà mình chọn mang cuốn sách ấy, nó nói rất nhiều bản thân mình, là mình thực tế hay không. Nếu mà mang một cái survival book là một cái gọi là hướng dẫn để cách thức để tồn tại, đúng không? Bạn là người thực tế á? Em rất thực tế. Thế tại sao lại vào một cái ngành mình không kiếm được tiền, ít người làm? Em nghĩ nó sẽ kiếm được tiền sau này. Tức là em chỉ đang là một con người vừa xây xong cái foundation. Em đang trong quá trình chọn nhà. Em sẽ xây nhà và sau đó sẽ có nội thất. Cho nên thành ra em chỉ đang trên con đường đi thôi. Em tin rằng nếu như em vẫn tiếp tục kiên trì thì em sẽ làm được rất nhiều thứ, và em sẽ có thể kiếm được tiền để nuôi được bản thân của em được thoải mái, và ngay cả nuôi được ba mẹ hay giúp đỡ được rất là nhiều người. Thế là em rất thực tế là không có tiền thì cũng không làm được gì hết. Nhưng thật ra cái số tiền hiện tại có phải là số tiền rất quan trọng hay không? Đối với em bây giờ chỉ cần kiếm đủ để chi trả hết tất cả những cái khoản và tiếp tục làm cái này cho nó legit, rồi sẽ đến lúc em sẽ có được cái quả ngọt của em thôi. Thế bạn dự định cái hành trình đấy sẽ bao nhiêu lâu? Bao nhiêu lâu thì Trang có thể nói rằng ok, tôi không cần làm về sex nữa, tôi làm thứ khác? Em nghĩ là chắc là phải 7 năm. Thế à? Một con số rất lẻ, người ta thường nói 5 năm, 10 năm. Kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, 5 năm lần thứ hai, còn đây là 7 năm. 7 năm. 7 năm là đã cộng cái năm vừa rồi chưa? 7 năm là cộng cái năm vừa rồi luôn rồi. Là còn 6 năm nữa. Chính xác. Tại sao lại số đấy? Thứ nhất là em khi em nhìn ra là những cái bạn hiện tại đang coi cái video của em, đang là fan của em, các bạn đang ở lứa tuổi khoảng tầm từ 13 tuổi tới 25 tuổi. 7 năm nữa bạn 32 tuổi thì những cái bạn đó và bạn kia đã được 20 tuổi, đã bắt đầu có nhận thức, đi làm, có tiền, kiếm được tiền, bắt đầu có khả năng chi trả. Thì cái lúc đó sẽ là cái lúc mà nếu em nuôi được cái niềm yêu đó của các bạn thì chắc chắn được đến lúc đó các bạn cũng sẽ willing để pay cho premium content, chứ không phải là theo kiểu của người Việt Nam bây giờ là cứ cái gì cũng phải free. Em tin rằng đó là nếu em cứ cố gắng thì mọi người, ngay cả giới trẻ Việt Nam, từ từ mọi người, mỗi một người một ít sẽ bắt đầu chịu chi cho, tức là không phải chi nhiều, chi ít thôi cũng được, nhưng phải bắt đầu học cách biết chi một tí để có thể có được những cái kiến thức tốt, chứ đừng có cái gì mà cũng free. Hàng free là không có tốt đâu nha mọi người. Người ta nói là của cho là của ô thiêu đó. Đúng, bây giờ mình đã hiểu là Trang có những cái tính toán của bạn mang tính thực tế đó, nó cũng rất lay động. Tức là bạn nghĩ về cái tính thế hệ. Thì mình nghĩ là đúng là nếu mà những bạn trẻ 13 tuổi vẫn tiếp tục được nghe những cái lời khuyên, vẫn tiếp tục quan tâm đến cái sức khỏe tinh thần của mình, hay là đơn giản là biết mình ở đâu, mình như thế nào, thì chúng ta sẽ có một cái thế hệ rất là mới. Và chúc cho hành trình đấy của Trang sẽ trơn tru. Và chúng tôi cũng muốn hé lộ một chút là có thể sẽ có những cái dự án tiếp theo giữa Trang và Vietcetera. Bởi vì thì mình cảm nhận là cái sứ mệnh của chúng ta là như nhau. Chúng ta muốn tiếp cận với một nhóm độc giả văn minh, có kiến thức, có thể tự do trong những cái suy nghĩ của họ. Hôm nay thì rất là cảm ơn Trang. Cà phê cũng đã hết rồi các bạn ạ. Một lời nhắn gửi của Trang đến những người xem chương trình. Nếu mà mọi người có nhiều thời gian hơn thì thay vì lướt Facebook để coi những thứ tiêu cực
thì hãy dành thời gian để coi những thứ tích cực hơn, nó sẽ giúp cho mọi người nhiều hơn rất là nhiều. Giả sử như lên Vietcetera coi, đúng không, có rất là nhiều cái năng lượng tích cực ở đây. Và bạn phải nhớ là mỗi một ngày á, những cái người mà bạn bên cạnh và những cái nguồn thông tin xung quanh bạn sẽ định hướng cái vô thức, sẽ định hướng cái suy nghĩ và cái hành động của bạn rất là nhiều. Nên cố gắng nha. Cảm ơn Trang rất là nhiều. Cảm ơn tất cả các khán giả đang theo dõi Have a Sip. Bye bye.